Chào mừng các bạn đến với Oplae, chương trình học tiếng Anh trên đài phát thanh do Hội đồng Anh và Đài Tiếng Nói Việt Nam phối hợp thực hiện. Tôi là Cẩm Thi. Hôm nay chúng ta tiếp tục câu chuyện The Wedding. Đám cưới. Trong bài học lần trước, chúng ta đã biết là ông Vinny đã đưa ra lời khuyên cho Betsy về bản hợp đồng nước tăng lực Betsy mà cô được mời ký. Khi đọc bản hợp đồng đó, ông Vinny đã để ý thấy một cái tên mà ông đã nghe nhắc đến trước đó, bà Donovan. Sau đây là những gì đã diễn ra. Just one question. Why does it say Mrs. Donovan on the contract? That's because it's my married name. Your name's Mrs. Donovan. Why didn't I know that before? Because I never use it. It's only for official things. I see. And who else would know your name was Mrs. Donovan? Well, I think the captain does. And Pavi too. But apart from them, just my family, I think. Just your family? Yes. I have 3 sons. You knew that, didn't you? But they haven't been in touch for quite a while. They have difficult lives. It's been tough for them. I see. Yes. Vinny? Vinny, are you okay? Yes. I'm fine. I was just thinking about something. Ông Vinny rất lo lắng vì như chúng ta đã biết, ở chương trình trước, có một chàng trai đã tới và đưa bức thư gửi tới bà Donovan cho ông Vinny. Tuy nhiên, ông ta đã vứt nó đi. Trong đoạn hội thoại đầu tiên hôm nay, ông Vinny đến văn phòng Opla và nói với Pavi. You know that letter I threw in the waste paper basket the other day? Cô biết bức thư mà tôi đã vứt sọt rác hôm nọ phải không? Lúc đầu Pavi không nghĩ ra, nhưng sau cô cũng nhớ là đã bỏ nó vào một trong những cái thùng rác to ngoài văn phòng. Ông Vinny nói. Show me which one. Chỉ cho tôi cái thùng đó đi. Rồi họ đi ra ngoài và đổ tất cả các thùng rác to ra sàn. Pavi nói. I'm not going to poke around in all that horrible rubbish. Tôi sẽ không thò tay vào bới tất cả cái đống rác kinh khủng này đâu. Nhưng ông Vinny cố nài nỉ. Come on, this is important. Thôi làm đi, cái này rất quan trọng đấy. Và có 2 câu hỏi các bạn cần lưu ý để trả lời. Đó là họ có tìm được bức thư gửi bà Donovan không? Và Pavi tìm thấy thứ gì mà rất thú vị. Mời các bạn nghe hội thoại. You know that letter I threw in the waste paper basket the other day? No. Yes, you do. You'd gone out and left the door unlocked, you remember? Oh, yes. And I found someone in the office, and he gave me a letter, and I threw it in the bin. Oh, yes, I do remember. Well, where did you put it? The rubbish in the waste paper basket? At the end of the day, I always empty it into one of the big bins at the back of the building. Show me which one. What? Vinny, what's going on? Look, let's not discuss it. Just show me the bin you mean. Well, this is the bin I put it in. It's the one I always use. Right. Oh, that stinks. Yeah, all sorts of stuff gets put in here. Food, bottles, paper, I don't know what else. Oh, honestly, hasn't anybody heard of recycling? Right, well, let's hope it's in here somewhere. What are you doing? Well, don't just stand there. Give me a hand. Let's tip it out on the floor. Okay. 1, 2, 3. Where do we start? Don't ask me. I am not going to poke around in all that horrible rubbish. Come on, this is important. Oh, all right. So what are we looking for? It's a brown envelope addressed to Mrs. Donovan. Oh, Mrs. Donovan? That's Betsy. Yes. Well, I know that now, don't I? But I didn't at the time. What? I didn't know at the time I threw away the letter. No one had ever told me she was called Mrs. Donovan. Oh, hang on a minute. What's this? Oh, have you found it? No, it's nothing. Well, I don't think it's here. They probably came to collect the rubbish a couple of days ago. It's gone. I don't believe this. Let's have one more check, shall we? Oh, just a minute, though. This is interesting. What's this? Have you found it? Oh, no, not the envelope.
It's a page from a notebook. And this is the captain's writing, isn't it? Oh, yes, this is interesting. This is very interesting. Vậy họ có thấy bức thư đang cần tìm không? Không, Pavi nói. I don't think it's here. Tôi không nghĩ là nó ở đây. They probably came to collect the rubbish a couple of days ago. It's gone. Có lẽ họ đã đến thu rác từ vài ngày trước. Nó biến mất rồi. Nhưng Pavi đã tìm được thứ gì đó mà cô thấy là thú vị. Cô nói. It's a page from a notebook. And this is the captain's writing, isn't it? Đó là một trang của một cuốn sổ tay. Đây là chữ viết tay của cơ trưởng, phải không? Và chúng ta sẽ biết thêm về trang viết tay đó sau vài phút nữa. Hãy nghe Opolae nếu bạn muốn nâng cao kỹ năng nghe nói tiếng Anh cùng với người bản xứ. Chương trình được phát sóng vào lúc 10 giờ 15, 13 giờ 30 và 23 giờ các ngày thứ Tư và thứ Năm hàng tuần trên hệ VOV2 Đài Tiếng Nói Việt Nam. Các bạn có thể tìm thêm tài liệu học tiếng Anh tại địa chỉ learnenglish.britishcouncil.org. Trong hội thoại tiếp theo, Pavi, Mars và Leila đang ở văn phòng hãng hàng không Opla. Lúc trước, Pavi cho rằng có ai đó trong văn phòng sắp kết hôn, và bây giờ cô ấy lại có ý tưởng mới. Cô nói với mọi người. Okay, I was wrong about Sophia Eden Howe. But the captain is getting married. I'm sure of it. Vâng, đúng là tôi đã nhầm về việc Sophia Eden Howe, nhưng cơ trưởng sắp kết hôn. Chắc chắn đấy. Rồi cô cho mọi người xem trang viết từ cuốn sổ tay của cơ trưởng mà cô tìm thấy trong thùng rác ở bên ngoài. Cô nói. You see, that's his handwriting, isn't it? Mọi người thấy đấy, đây là chữ viết tay của ông ấy đúng không? Khi nghe, các bạn hãy lưu ý để trả lời các câu hỏi sau. Theo Pavi, tên của người mà cơ trưởng sẽ kết hôn là gì? Họ tổ chức đám cưới vào ngày nào? Và người này từ đâu đến? Còn một câu hỏi nữa, tại sao Pavi bảo Mars rằng anh ấy là một thiên tài? Chúng ta cùng nghe và tìm hiểu nhé. Okay, I was wrong about Sophia Eden Howe. But the captain is getting married. I'm sure of it. Really? Yes. Look at this. What is it? Well, it's a page from the captain's notebook. You see? That's his handwriting, isn't it? Well, yes, it is, but I don't think it... Now, look at this. There's the name Janet 3 times. You see? Contact Janet's dressmaker. Oh, yeah. And here, Janet something or another. I can't read that. And here it says, make sure Janet agrees. Underlined. Right. And now, look at this. Thursday the 25th, with a big circle round it. And that's the week he's cancelled all the flights, isn't it? Exactly! You see, it all fits together. Pavi, excuse me, this is not right. This piece of paper is the captain's private property. Where did you get it? Well, Vinny and I were looking through the rubbish bin outside. You were doing what? Oh, it's a long story. I'll tell you about it some other time. But anyway, what I'm doing now is checking the passenger lists. I'm looking for someone called Janet coming to Freeport just before the start of that week, the week of the 25th. Honestly, I don't believe this. This is invading a person's privacy. Mars, I wasn't invading anyone's privacy. I was just looking in a rubbish bin. It's still not right. Anyway, Pavi, what makes you think she'll be flying here on Obla Air? Well, I don't think she's from Freeport. If she was, I'm sure we'd know her. And London is the only other place the captain ever goes. So my guess is that's where she's from. I see what you mean. The trouble is, there are 3 people called Janet arriving the week before the 25th. And there are several more people with the initial J. Actually, can I say something here? I don't approve of what you're doing, right? But I've just had a thought about this. Go on. Well, if this Janet is coming to Freeport to get married, she'll probably have 2 different names, won't she? What do you mean? Well, she'll be Janet something or another when she flies here, and Janet Obler when she flies back. Of course! Muzz, you are a genius. Thanks. No one's ever called me that before. So, I need to look at the flights from Freeport to London the week after the 25th. Of course. Right. Let me see.
Here we are. Yes. Oh, yes. Janet Obler, flying from Freeport to London on Monday the 29th. That's her. That must be her. Vậy theo Pavi thì tên người mà cơ trưởng sắp kết hôn là gì? Cô ấy cho mọi người xem trang viết từ cuốn sổ tay và nói: There's the name Janet 3 times. Có cái tên Janet được nhắc đến 3 lần. Và ngày kết hôn là ngày nào? Cô ấy nói tiếp. Now look at this. Thursday the 25th, with a big circle round it. Nhìn đây này, thứ Năm ngày 25 được khoanh tròn. Rõ ràng là Layla quan tâm đến điều này, cô nói. That's the week he's cancelled all the flights, isn't it? Đó là tuần mà cơ trưởng hoãn tất cả các chuyến bay phải không? Nhưng Mars không vui vì điều này. Anh ấy bảo Pavi. This piece of paper is the captain's private property. Mẩu giấy này là của cơ trưởng. Nhưng Pavi xem ra không có vẻ gì là lo lắng. Cô giải thích về việc người phụ nữ tên là Janet này từ đâu đến. Well, I don't think she's from Freeport. If she was, I'm sure we'd know her. Ôi, tôi không nghĩ cô ấy là người ở Freeport. Nếu thế thì hẳn là chúng ta đã biết cô ấy rồi. Cô nói tiếp. And London is the only other place the captain ever goes. So my guess is that's where she's from. London là nơi duy nhất cơ trưởng đã tới. Vậy tôi đoán là cô ấy sống ở đó. Bây giờ, Pavi đang kiểm tra danh sách hành khách để xem liệu cô có thể tìm thấy ai đó tên là Janet bay từ London đến Freeport một tuần trước đám cưới không. Sau đó Mars có một ý tưởng. Anh ấy nói. If this Janet is coming to Freeport to get married, she'll probably have 2 different names. Nếu cô Janet dự định đến Freeport để kết hôn, thì có khả năng là cô ấy có 2 tên khác nhau. Anh ấy giải thích. Well, she'll be Janet something or another when she flies here, and Janet Obler when she flies back. Tên cô ấy là Janet hay gì đó khi cô ấy bay đến đây, và Janet Obla khi cô ấy quay trở về. Bởi vì ở rất nhiều nước có truyền thống là người phụ nữ lấy họ của chồng sau khi kết hôn, nên họ của cô ấy sẽ thay đổi thành Obla, Pavi nói với Mars. You are a genius. Cậu đúng là thiên tài. Sau đó cô kiểm tra danh sách hành khách trong các chuyến bay từ London đến sau ngày 25 và cô ấy tìm thấy gì? Janet Obler, flying from Freeport to London on Monday the 29th. Janet Obla bay từ Freeport đến London vào thứ Hai ngày 29. Pavi kêu lên. That's her! That must be her! Là cô ấy, người ấy đúng là cô ấy rồi. Vậy Pavi đã tìm ra người mà cơ trưởng định cưới chưa? Và thêm nữa, người thanh niên bí mật đến tìm bà Donovan là ai? Mời các bạn theo dõi tiếp câu chuyện ở chương trình lần sau. Oplae, tiếng Anh chuẩn của người bản địa. Chương trình do Đài Tiếng nói Việt Nam phối hợp với Hội đồng Anh thực hiện. Và bây giờ, chúng ta sẽ nhắc lại một số cách diễn đạt đã xuất hiện trong chương trình hôm nay, và đặc biệt là một số từ nói về rác. Thứ nhất, từ chỉ sọt rác là gì? Bin, rubbish bin. Và các bạn gọi cái giỏ đựng giấy loại là gì? Waste paper basket. Waste paper basket. Từ có nghĩa tái chế là? Recycling. Recycling. Động từ có nghĩa vứt đi là gì? Throw away. Throw away. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Các bạn vừa nghe Oplae, chương trình học tiếng Anh do Hội đồng Anh phối hợp với Đài Tiếng nói Việt Nam thực hiện. Tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong bài học lần sau.